Xin chào các bạn, thì hôm nay mình sẽ giới thiệu tới cho các bạn một cái ứng dụng có tên là Enscape. Đây là một phần mềm dùng để tạo các tệp đồ họa dạng vector và cũng là một cái phần mềm rất là chuyên nghiệp và hoàn toàn miễn phí. Chúng ta có thể sử dụng Enscape để chúng ta có thể thiết kế các cái tranh, ảnh, logo, icon phần mềm, pano, banner hoặc là các cái poster affix. Phần mềm này thì sử dụng thì cực kỳ dễ dàng và khá là chuyên nghiệp. Thì chúng ta thấy Enscape thì có những cái tính năng đồ họa nó giống với Illustrator hoặc là Corel thì một số bạn cũng đã từng biết. Thì hiện nay phần mềm Enscape này đã được đưa vào trong chương trình giáo dục phổ thông mới. Để tải về cái ứng dụng này thì mình đã để cái đường link trong phần mô tả của video, thì các bạn có thể vào đó để chúng ta tải cái phiên bản mới nhất của Enscape. Cái giao diện của cái chương trình này cũng khá là đơn giản. Đầu tiên thì chúng ta cũng nhìn thấy có các cái menu và các cái nút công cụ. Đây, ở bên này chúng ta có cái thanh công cụ. Rồi chúng ta có các cái công cụ vẽ, nó cũng có các cái thước ngang và thước dọc. Chúng ta có các cái thanh trượt. Và đồng thời thì chúng ta có thể phóng to thu nhỏ cái bản vẽ của chúng ta bằng cách chúng ta giữ phím Ctrl, sau đó chúng ta lăn chuột. Thì ở đây chúng ta có thể di chuyển ở cái thanh thước ngang và thanh thước dọc đây. Và chúng ta muốn zoom cái màn hình của chúng ta lại thì chúng ta bấm phím Z. Sau đó chúng ta sẽ nhìn thấy ở trên đây thì chúng ta sẽ chọn vào cái zoom paper window đây. Chúng ta bấm vào thì nó sẽ hiển thị cái trang thiết kế của chúng ta vừa khung với khung màn hình của chúng ta. Mình sẽ làm một cái series video khoảng 4 video để hướng dẫn một cách ngắn gọn cho những người mới bắt đầu làm quen với Enscape. Thì mình sẽ trình bày các cái nội dung rất là cơ bản và cần thiết cho một cái nhà thiết kế đồ họa. Trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn cái thanh, đó là thanh công cụ và công cụ vẽ ở đây. Thì trước khi chúng ta đi vào thiết kế, chúng ta có thể thay đổi giao diện của Enscape thì bằng cách chúng ta vào cái menu Edit. Thì ở đây thì chúng ta có thể thay đổi vào cái interface, chúng ta chọn theming để chúng ta thay đổi giao diện. Có thể chúng ta sử dụng cái giao diện màu trắng cho thay vì màu đen ở đây. Đây, ở đây chúng ta sẽ sử dụng system theme. Chúng ta tắt bỏ cái user direct theme này đi. Rồi sau đó ở đây chúng ta để nguyên. Rồi nó sẽ có giao diện màu trắng như này, nó sẽ khá là dễ coi. Ở đây thì chúng ta sẽ vào phần view để chúng ta hiển thị các cái lựa chọn trước khi thiết kế. Chúng ta đánh dấu vào Windows Screen. Tiếp theo chúng ta sẽ vào file, chúng ta chọn Document Property, chúng ta sẽ định dạng cho cái thiết kế của chúng ta. Thì ở đây các bạn có thể sử dụng các cái đơn vị đo lường, đó là mm. Thông thường thì chúng ta sẽ chọn pixel, chúng ta sẽ định dạng pixel. Rồi ở đây thì chúng ta sẽ gõ vào kích thước, độ rộng của cái thiết kế của chúng ta, ví dụ là 1290 pixel. Chiều cao chúng ta có thể sử dụng lựa chọn đó là 720 pixel, và chúng ta chọn cái bản thiết kế chúng ta nằm ngang. Sau đó chúng ta đây ta bấm phím Z, sau đó chúng ta sẽ cho cái thiết kế chúng ta mở rộng bằng với cửa sổ làm việc của chúng ta. Đó là một số các cái thiết lập ban đầu. Thì chúng ta để ý ở đây chúng ta sẽ có bật cái nút Ember Slapping lên. Thì chúng ta lựa chọn tất cả các cái nút này để chúng ta thiết kế một cách dễ dàng hơn. Ở đây thì ngoài ra thì trên cái thanh công cụ chúng ta sẽ có các cái nút lệnh zoom pay vân vân. Thì chúng ta nó không hiển thị hết ở trên đây thì nó lại sẽ nằm ở trong đây. Các bạn có thể vào và chúng ta có thể sử dụng. Ở dưới đây thì chúng ta có các bảng màu trên cùng, và bảng màu nó sẽ thay đổi đây. Chúng ta bấm nút lên xuống đây nó sẽ thay đổi theo cái bảng màu của chúng ta. Ở đây thì chúng ta nhìn đây nó có bảng màu. Thì trong video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn nhanh cho các bạn cách sử dụng các cái nút công cụ thiết kế ở bên này. Thì đầu tiên đó là cái con trỏ lựa chọn, nó dùng để lựa chọn các đối tượng. Chúng ta có thể kéo giữ chuột trái để chúng ta kéo. Chúng ta sẽ sử dụng cái nút Edit Path by Nut, dùng để chúng ta hiệu chỉnh các cái đường kẻ.
Tiếp theo đó là cái nút cho phép chúng ta vẽ hình vuông hay là hình tứ giác. Thì bình thường thì chúng ta sẽ bấm vào chọn thì nó sẽ xuất hiện con trỏ như thế này. Ta sẽ giữ chuột trái và chúng ta kéo. Chúng ta sẽ được một cái hình chữ nhật như này. Còn nếu ví dụ chúng ta muốn vẽ hình vuông thì chúng ta sẽ giữ phím Ctrl và chúng ta kéo con trỏ trái từ trái sang phải, ta vẽ hình vuông. Chúng ta thấy vẽ hình vuông từ trên xuống dưới, đây là hình vuông. Rồi thì bây giờ thì chúng ta sẽ làm việc với hình chữ nhật đây. Chúng ta thấy nó có hai nút hình vuông. Hai nút này chúng ta kéo thì nó sẽ thay đổi kích thước của cái hình tứ giác của chúng ta. Chúng ta có thể thay đổi tương tự bên này như vậy. Còn cái nút hình tròn này thì chúng ta có thể thay đổi góc của các cái hình tứ giác. Ở đây chúng ta sẽ thay đổi theo chiều dọc, theo góc tròn theo chiều dọc. Tương tự ở đây lại xuất hiện một cái nút tròn nữa thì chúng ta có thể kéo để thay đổi cái góc tròn, tức là nó sẽ làm tròn cái góc của hình tứ giác. Vậy thì ở đây chúng ta thấy một cái nút tròn thì nó sẽ chạy theo chiều ngang và một nút tròn chạy theo chiều dọc hay chiều thẳng đứng. Thì ở đây tương ứng với cái chiều này thì ở trên đây chúng ta có cho phép chúng ta sẽ định dạng một cách chính xác bằng các cái ô, đó là RI, ROI và RX. Ở đây thì chúng ta để ý đối với cái nút tròn chạy theo chiều dọc này thì nó sẽ là RI. Chúng ta có thể gõ một cái giá trị chính xác ở đây, ví dụ như là 50 chẳng hạn. Tương tự chúng ta cũng có thể gõ một cách chính xác vào cái nút tròn RX này, ví dụ như 50, tương tự như thế. Ở đây thì chúng ta có hai cái nút tròn như vậy. Tiếp theo là nếu chúng ta giữ phím Ctrl thì chúng ta sẽ thay đổi được kích thước của cái hình tứ giác của chúng ta theo cái đường thẳng. Chúng ta giữ phím Ctrl kích chuột trái và chúng ta kéo. Còn ví dụ như chúng ta chỉ kéo không như này thì nó sẽ thay đổi đều đối với chiều cao và chiều rộng. Thế bây giờ chúng ta muốn có một cái kích thước chính xác cho cái hình tứ giác của chúng ta thì chúng ta có thể gõ trực tiếp vào các cái chỉ số W2. Ví dụ ở đây chúng ta sẽ có 500, chúng ta sẽ gõ vào 500 và ở đây là 400, ví dụ như vậy. Chúng ta cũng có thể tạo cái hình vuông bằng cách chúng ta sẽ gõ đây hai giá trị này để nó giống nhau, 400 thì nó sẽ cho phép chúng ta nó là một cái hình vuông, khá là đơn giản, đúng không ạ? Bây giờ chúng ta muốn khôi phục nó lại là cái hình dạng ban đầu, tức là các cái góc này là góc vuông. Thì ở lúc này chúng ta sẽ bấm vào cái nút ở trên đây, nút góc vuông đây, ta bấm lại. Bây giờ chúng ta sẽ bấm vào cái con trỏ lựa chọn. Thì lúc này nó sẽ xuất hiện các cái mũi tên như thế này. Chúng ta muốn thay đổi kích thước đều thì chúng ta sẽ bấm vào, giữ con chuột trái và chúng ta kéo. Nó sẽ thay đổi theo cái hướng mà chúng ta kéo. Chúng ta muốn thay đổi kích thước theo chiều rộng như này thì chúng ta sẽ kéo cái mũi tên ở giữa này. Khá là hay, khá đơn giản. Hoặc là chúng ta giữ phím Ctrl để chúng ta kéo đều cái hình vuông của chúng ta. Chúng ta sẽ bấm vào một lần nữa, bấm chuột trái vào một lần nữa thì nó sẽ xuất hiện các mũi tên như thế này. Thì chúng ta có thể xoay theo một cái độ nghiêng mà chúng ta mong muốn, hoặc là chúng ta giữ phím Ctrl để chúng ta xoay cho nó chính xác đến một cái vị trí nào đó. Nó sẽ xoay theo ý muốn của mình. Bây giờ chúng ta có thể thay đổi cái màu nền, màu bên trong này, màu đỏ của chúng ta thành một cái màu khác bằng cách ta nhìn thấy ở đây chúng ta có một cái mục đó là Fill. Thì chúng ta sẽ nhấp chuột trái vào cái màu mà mình cần thay đổi. Chúng ta cần thay đổi màu thì chúng ta bấm vào, ví dụ hoặc là chúng ta muốn làm mất cái màu này đi thì chúng ta bấm vào cái dấu X đây thì nó sẽ mất màu nền. Và cái store này là cái đường kẻ màu đường kẻ màu đen. Thì chúng ta có thể thay đổi cái màu kẻ này bằng cách chúng ta giữ phím Shift, sau đó chúng ta sẽ bấm chuột trái vào cái màu mà chúng ta cần, nó sẽ xuất hiện màu xanh tương tự. Rồi, đó là về cách chúng ta tô màu cho cái đối tượng của chúng ta. Ở đây thì chúng ta nhìn thấy có một cái nút ở tâm đường hình vuông này để chúng ta có thể di chuyển. Chúng ta giữ chuột trái, sau đó chúng ta di chuyển. Bình thường nếu nó nằm ở cái tâm chúng ta bấm Ctrl Z để quay trở lại.
Nếu nằm ở tâm thì chúng ta có thể xoay quanh tâm này. Bây giờ chúng ta di chuyển cái tâm này, ví dụ di chuyển đến đây. Rồi chúng ta có thể xoay quanh tâm, hoặc là các bạn có thể di chuyển ra ngoài hình cũng được. Thì lúc này nó sẽ quay quanh ở cái tâm đó. Đó là đối với hình vuông là như thế, hình vuông hay gọi là hình tứ giác, chúng ta sử dụng cái nút này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ xóa đi, chúng ta vẽ lại cái hình khác. Đây. Thì ở đây chúng ta tô màu, ví dụ sẽ tô màu vàng. Tiếp theo là chúng ta kích chuột phải, chúng ta chọn duplication để chúng ta nhân bản nó ra. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bấm vào cái mũi tên lựa chọn, là con trỏ lựa chọn, sau đó chúng ta nhân bản ra một cái bản khác. Chúng ta lựa chọn hình bên này, sau đó chúng ta vào path, chúng ta chọn object to path, tức là chúng ta sẽ tạo các cái nút cho đối tượng. Sau đó chúng ta sẽ bấm vào cái nút edit path minus để chúng ta hiệu chỉnh các cái nút hai hình. Bây giờ chúng ta sẽ thấy đây, cái hình này nó có 3 nút đó, 2 nút vuông và 1 nút tròn. Thì thao tác trên 2 cái nút này nó như vừa nãy mình đã trình bày. Còn đối với hình này là có 4 nút như này, 4 nút này nó sẽ có tác dụng như thế nào? Bây giờ chúng ta sẽ lựa chọn cái hình này, sau đó chúng ta lựa chọn vào nút này. Rồi sau đó chúng ta sẽ có thể thay đổi hình dạng. Chúng ta có thể thay đổi hình dạng của cái hình này. Chúng ta có thể bấm Ctrl Z để quay trở lại các thao tác vừa rồi. Rồi bây giờ chúng ta có thể thêm các cái nút này vào các vị trí mà mình mong muốn. Ví dụ chúng ta lựa chọn cái cạnh này, những cái nút màu vuông này sẽ chuyển thành màu xanh này. Sau đó chúng ta thêm nút Insert New. Đó. Sau đó chúng ta bấm Alt giữ chuột trái và chúng ta kéo. Tương tự bên này cũng vậy, ta thêm nút, sau đó chúng ta bấm Alt và chúng ta kéo chuột ra được một cái hình như thế này. Hoặc là chúng ta có muốn bỏ cái nút nào đó đi thì chúng ta có thể bỏ được. Chúng ta lựa chọn cái nút cần xóa, chúng ta sẽ bấm vào trừ đi, được chưa? Tương tự cái này có thể xóa đi. Rồi đây là xong đối với cái nút vẽ tứ giác. Tiếp theo chúng ta sẽ tìm hiểu đến công cụ vẽ hình elip và hình tròn. Thì ở đây chúng ta sẽ vẽ hình elip thì chúng ta vẽ bình thường như này. Ở đây nó cũng có 3 nút, chúng ta chú ý cũng có 3 nút và chúng ta có thể thay đổi kích thước của hình elip, 2 nút vuông và 1 nút tròn. Chúng ta chú ý đây, chúng ta có thể thay đổi. Đó. Và ở đây thì chúng ta có một cái nút, ở đây thì cũng tương tự, nó có một cái nút để chúng ta có thể vẽ hình cánh quạt đây, hình quạt. Tương tự thì chúng ta có thể vẽ hình quạt tương tự giống như bên này. Rồi bây giờ chúng ta có thể bấm vào đây thì nó sẽ như này. Tương tự thì chúng ta có thể kẻ đường thẳng. Chúng ta có cái 4 cái nút lệnh trên đây. Ví dụ bây giờ chúng ta muốn khôi phục lại cái hình này, cái hình edit này như bình thường thì chúng ta bấm vào nút tròn này. Tiếp theo là chúng ta sẽ vẽ hình tròn. Vẽ hình tròn là như thế nào? Thì bây giờ chúng ta sẽ giữ phím Ctrl, sau đó chúng ta sẽ kéo tròn. Chúng ta sẽ bấm vào cái này để khôi phục. Chúng ta sẽ bấm giữ phím Ctrl, sau đó chúng ta kéo chuột là nó sẽ có hình tròn như thế này. Rồi bây giờ chúng ta bấm vào cái select này. Thì ở đây chúng ta muốn có một cái độ chính xác về chiều cao cũng như là chiều rộng của cái hình tròn của chúng ta thì chúng ta sẽ vào đây. Nó là hình tròn thì chúng ta sẽ bấm vào cái khóa này để nó thay đổi giữa chiều cao và chiều rộng nó giống nhau. Ví dụ ở đây là 300, chúng ta gõ vào 300. Đó, chúng ta thấy sẽ chỉ số 300 là hai bên nó giống nhau. Rồi tiếp theo là chúng ta sẽ tìm hiểu tới cái nút vẽ hình ngôi sao đa giác. Ở đây chúng ta sẽ có 2 nút, một là chúng ta sẽ chọn vẽ hình ngôi sao, hai là chúng ta sẽ chọn vẽ hình đa giác. Chúng ta sẽ vẽ hình đa giác đây. Đầu tiên là chúng ta sẽ lựa chọn cái hình vẽ ngôi sao đây. Chúng ta có thể tô màu nền vào. Chúng ta có thể di chuyển. Thì ở đây chúng ta có 2 cái nút, một là nút cánh này, cánh thì chúng ta có thể kéo ra để cho nó sắc cái cánh của chúng ta, hoặc là chúng ta có cái nút ở dưới đây, chúng ta có thể thay đổi, chúng ta có thể kéo ra ngoài chéo luôn, khá là đẹp, thấy chưa? Rồi bấm Ctrl Z để chúng ta quay trở lại.
Ví dụ ở đây chúng ta muốn 6 cánh thì chúng ta tăng lên 7 cánh, 8 cánh, 10 cánh đều được. Rồi tiếp theo là chúng ta có thể thay đổi cái chỉ số này thì chúng ta có thể gõ vào đây, chúng ta có thể vào đây tăng lên. Tương tự như ở đây chúng ta muốn làm tròn cái cạnh, chúng ta muốn quay trở lại cái ban đầu thì chúng ta sẽ bấm vào cái dấu X này. Tiếp theo là chúng ta sẽ vẽ cái hình tiếp theo, đó là chúng ta sẽ vẽ cái hình, đó là hình đa giác. Tương tự thì chúng ta cũng có thể thay đổi cái số cạnh của cái đa giác đó. Ở đây thì chúng ta thấy nó có một nút để chúng ta tăng giảm kích thước thôi. Rồi chúng ta có thể thay đổi cái góc, góc cạnh này, góc cạnh của cái đa giác. Bây giờ chúng ta sẽ giảm xuống để chúng ta nhìn thấy nó sẽ làm tròn các góc, làm tròn các cái góc. Rồi bây giờ chúng ta muốn trở lại thì như ban đầu thì chúng ta bấm vào cái mũi tên X này, cũng khá là đơn giản. Tương tự thì chúng ta tô màu, rồi chúng ta cũng có thể xoay chuyển cái này, thay đổi tầm. Đó là về đa giác. Tiếp theo là chúng ta sẽ tìm hiểu đến cái nút vẽ hình 3D đây, ta chọn vào, sau đó chúng ta kéo vẽ. Đó, nó sẽ có như thế này. Chúng ta để ý như ta thấy thì ở đây chúng ta có thể di chuyển ở đây. Ở đây thì chúng ta sẽ bỏ màu nền đi, sau đó chúng ta sẽ tô nó màu đỏ bằng các đường kẻ màu đỏ, bấm Shift. Chúng ta có thể thay đổi kích thước. Đây là chúng ta nhìn theo cái hướng Y và Z, bấm theo hướng X, Y, Z thì nó lại như thế này. Và bây giờ thì chúng ta có thể cho nó nhỏ xuống một chút để chúng ta nhìn cho nó dễ, đúng không ạ? Chúng ta sẽ thu, bấm phím Ctrl để chúng ta thu được. Đó. Rồi, sau đó chúng ta bấm phím Z để chúng ta quan sát đây, và chúng ta giữ phím Ctrl để chúng ta thay đổi cho giữ nguyên kích thước ban đầu, thay đổi kích thước nhưng mà nó giữ nguyên kích thước ban đầu. Thì ở đây chúng ta có thể cho kích thước chính xác vào đây. Tiếp theo chúng ta sẽ vẽ cái hình xoắn ốc, đúng không? Ta sẽ kéo vẽ hình xoắn ốc như này. Đây, thì bây giờ chúng ta sẽ di chuyển nó vào giữa. Thì ở đây chúng ta thấy nó là 3 vòng, chúng ta muốn 15 vòng mình gõ hẳn vào đây 15 vòng. Đó. Và chúng ta có thể giữ phím này, chúng ta bớt vòng đi 13,18 vòng. Đó. Chúng ta có thể thay đổi vòng từ ngoài vào trong hoặc là từ trong ra ngoài. Ở đây thì chúng ta có thể cho nó thay đổi. Đó. Rất là đơn giản thôi. Khoảng cách giữa các cái vòng tròn này thì chúng ta có thể thay đổi đây, chúng ta tăng lên, khoảng cách nó sẽ tăng lên đây. Rồi chúng ta muốn quay trở lại như ban đầu, chúng ta bấm vào cái mũi tên có chữ X này, nó sẽ trở lại ban đầu 3 vòng. Tiếp theo đó là chúng ta sẽ tìm hiểu đến cái bút vẽ này. Bút vẽ thì ở đây chúng ta nhìn thấy nó có mấy cái nút chỗ này nữa. Thì đây là vẽ các đoạn thẳng này. Rồi chúng ta kết thúc việc vẽ bằng cách chúng ta kích chuột phải, thì nó sẽ có một đường gấp khúc như thế này. Hoặc là ví dụ như ở đây chúng ta sẽ có một cái lựa chọn tiếp theo, đó là chúng ta tạo các cái đường kẻ nhẵn hơn bằng cách chúng ta tương tự, đó, nó nhẵn hơn. Rồi kích chuột phải, rồi chúng ta có được chữ S như này. Tương tự chúng ta sẽ chọn vào cái BS line đây. Chúng ta có thể giữ phím Ctrl để vẽ cho nó thẳng. Rồi tương tự chúng ta bấm giữ phím Ctrl, sau đó bấm kích chuột phải thì nó sẽ có một đường cong như này.
nó có một cái góc cong chỗ đây. Chúng ta có thể bấm vào đây để chúng ta di chuyển, thay đổi kích thước. Tương tự cũng rất là đơn giản vậy thôi. Đây tiếp theo là ở đây ví dụ chúng ta lựa chọn vào cái nét kẻ trơn, ở đây là kẻ trơn thì chúng ta sẽ lựa chọn các chế độ vẽ, ví dụ như chai in này, chúng ta sẽ có nét vẽ như này. Kích chuột phải để chúng ta kết thúc. Vậy là nó sẽ có cái đường kẻ như này. Chúng ta bấm vào để chúng ta định dạng. Hoặc là ở đây chúng ta sẽ tiếp tục sử dụng cái bút vẽ các cái đoạn thẳng. Chúng ta sử dụng bằng cái chọn chế độ vẽ busy này, tương tự. Kích chuột phải, nó sẽ như thế này, cũng là chế độ chai in này. Chúng ta có thể thay đổi. Rồi, chúng ta sẽ bấm Ctrl L để chúng ta xóa các đối tượng này. Còn đây là chế độ vẽ, chúng ta chú ý chế độ vẽ. Còn đây là cái kiểu của cái chế độ vẽ của chúng ta. Tương tự thì ở đây chúng ta có một cái thanh công cụ nữa, một cái nút công cụ nữa, đó là cái bút chì đây, pen tool đấy. Chúng ta sẽ vẽ theo chế độ đầu tiên, tức là chế độ này là chế độ Bezier. Ở đây chúng ta có thể vẽ đường thẳng. Còn nếu ví dụ như chúng ta mà giữ phím Ctrl thì nó sẽ ra các hình tròn. Chúng ta để ý. Ở đây thì chúng ta sẽ chọn nét trơn này để chúng ta thử các cái đường kẻ, đường vẽ. Ví dụ như ở đây, chúng ta giữ chuột trái và chúng ta vẽ nét trơn. Rồi tương tự ở đây chúng ta sẽ lựa chọn là chai in, chai out, elix đều được. Chúng ta có một cái nút công cụ là cái bút nghệ thuật và ở đây thì chúng ta có các cái loại bút vẽ nghệ thuật, chúng ta có thể lựa chọn để chúng ta thử nghiệm. Tiếp theo là chúng ta sẽ viết chữ, thay đổi phông chữ. Phông chữ ở đây chúng ta có thể bấm vào để chúng ta sổ xuống, chúng ta tìm các phông chữ mà mình thấy ưng ý thì chúng ta sẽ lựa chọn phông chữ, đúng không? Tiếp theo là cơ chữ, lựa chọn phông chữ, cho nó phù hợp. Ở đây là có màu chữ và đường viền của chữ thì chúng ta sẽ bỏ cái màu chữ đi. Rồi ở đây thì chúng ta có thể di chuyển cái chữ này vào trong bằng cách chúng ta lựa chọn con trỏ, chúng ta di chuyển vào đây. Khoảng cách giữa các cái ký tự chúng ta có thể lựa chọn khoảng cách đây. Chúng ta chú ý, chúng ta có thể tách các cái ký tự này ra bằng cách như sau. Chúng ta sẽ vào Path, chọn Object to Add. Sau đó là chúng ta sẽ sau đó chúng ta kích chuột phải vào đối tượng này, xong chúng ta sẽ chọn Ungroup. Rồi sau đó chúng ta có thể vào trong cái điều chỉnh các cái đường dẫn. Được chưa? Đó là những cái xử lý trên ký tự như vậy, khá là đơn giản thôi. Chúng ta có thể thay đổi vị trí, tách các ký tự ra đây, và chúng ta có thể tăng kích thước nó lên. Sau đó chúng ta sẽ vào đây để chúng ta điều chỉnh. Chúng ta muốn làm kiểu cách các cái ký tự của chúng ta. Tiếp theo là chúng ta sẽ tìm hiểu về công cụ Edit Garden. Ta sẽ vẽ một cái tròn. Ở đây mình sẽ lấy màu đỏ đây. Sau đó chúng ta sẽ kích chuột phải nhân bản nó ra. Chúng ta sẽ di chuyển cái hình ra đây. Tiếp theo đó là cái công cụ này, Edit Garden. Rồi ở đây thì chúng ta sẽ chọn chế độ. Đây, có một số chế độ đây, chúng ta sẽ chọn đây. Ví dụ như ở trong trường hợp này thì mình sẽ kéo từ đây, giữ chuột trái chúng ta kéo sang. Nó sẽ tạo một bóng mờ như thế này. Ví dụ ở đây chúng ta sẽ lựa chọn màu cam này. Nó sẽ có ra màu cam như thế này. Và bây giờ chúng ta muốn có một cái vệt nằm ở giữa như thế này, thì
Chúng ta sẽ làm như nào? Chúng ta sẽ lựa chọn cái nút màu hình vuông đây, sau đó chúng ta chọn cộng, cộng thêm một cái điểm ở đây, và cái điểm này chúng ta lựa chọn, sau đó chúng ta sẽ lựa chọn màu. Đó, thì nó sẽ có một vệt nằm giữa như này. Chúng ta có thể di chuyển cái vệt này nhé. Đó, to nhỏ ngắn ra đều được. Tương tự như ở đây thì chúng ta di chuyển được, hai cái này di chuyển được hết. Rồi, ok. Tiếp theo chúng ta sẽ xử lý cái hình này. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục lựa chọn cái Edit Garden này. Rồi chúng ta lựa chọn chế độ thứ hai này. Đó. Sau đó chúng ta sẽ vẽ từ tâm ra. Đây. Chúng ta sẽ thấy đó, nó sẽ thay đổi cái màu từ đậm từ tâm trở ra. Chúng ta sẽ có thể lựa chọn màu của nó. Đồng thời chúng ta có thể bạn có thể di chuyển nó, ra một góc nào đó, ví dụ như thế. Đó, cũng khá là đơn giản thôi. Rồi, tiếp theo là chúng ta sẽ đây, tương tự chúng ta sẽ vẽ tiếp một cái hình tròn nữa. Đây, mở rộng để chúng ta nhìn thấy. Ta sẽ đến cái nút công cụ tiếp theo, đó là Edit Matrix. Chúng ta lựa chọn Edit Matrix. Cái đầu tiên đây, chúng ta sẽ bấm vào. Chúng ta bấm vào cái hình chúng ta kéo này, nó sẽ có các cái nút. Bạn để ý đây, chúng ta có các nút này, chúng ta lựa chọn các nút này, sau đó chúng ta sẽ lựa chọn màu. Đó, màu ở cái nút đó, tương tự như ở đây, lựa chọn nút này, sau đó chúng ta chọn màu đỏ. Tương tự ở đây mình sẽ chọn màu vàng. Nó sẽ có những cái điểm nút này chúng ta lựa chọn được màu xanh. Đây chúng ta sẽ có một cái hình như vậy. Tương tự thì chúng ta sẽ vẽ một cái hình tròn tiếp theo. Thì ở đây chúng ta sẽ tiếp tục lựa chọn cái nút công cụ Matrix. Ở đây thì chúng ta sẽ có lựa chọn cái chế độ thứ hai này, đó là Corneo. Tương tự chúng ta kéo. Thì lúc này nó sẽ có chia ra làm bốn phần như thế này. Bây giờ chúng ta sẽ lựa chọn các nút đầu tiên. Ở đây thì chúng ta chọn màu đỏ thì nó sẽ xuất hiện cái vệt màu đỏ nằm ở trong cái hình của chúng ta. Tương tự chúng ta có cái nút này, chúng ta sẽ lựa chọn màu xanh này. Đó, nó sẽ trùng hết các cái vị trí của chúng ta. Chúng ta sẽ kích lựa chọn thôi. Bây giờ chúng ta sẽ xóa đi. Tiếp tục để chúng ta tìm hiểu tới cái nút công cụ tiếp theo, đó là Pick Cloud. Để chúng ta sẽ vẽ một cái hình tròn. Rồi sau đó chúng ta vào file, chọn Import. Ở đây thì chúng ta sẽ tìm đến cái file, chèn vào một cái ảnh màu này. Rồi, ở đây chúng ta sẽ mở rộng nó ra để chúng ta nhìn cho nó dễ. Đây, thì bây giờ chúng ta sẽ lấy cái Pick Cloud này. Chúng ta có thể lựa chọn đối tượng. Sau đó chúng ta chọn Pick Cloud. Chúng ta sẽ lấy màu. Đó, cái màu khá đơn giản thôi. Đó là cái công dụng của cái nút công cụ Pick Cloud. Rồi tiếp tục chúng ta sẽ tìm hiểu tiếp theo nút công cụ đổ đầy, tức là nó điền đầy vào một cái giới hạn nào đó của hình. Sau đó chúng ta sẽ lựa chọn cái nút công cụ này. Sau đó chúng ta sẽ chọn, ở đây chúng ta có thể chọn cái nét, ví dụ như là medium, ta đổ vào, cứ kích đổ vào nó sẽ làm đầy cái giới hạn của hình chữ nhật này. Đó, rồi thì bây giờ chúng ta sẽ bấm vào cái nút select này, ta sẽ thấy chúng ta sẽ lấy ra một hình này, vuông, lấy ra được. Có thấy không? Đơn giản. Đó. Tức là nó sẽ, chúng ta thấy nó sẽ nhỏ dần. Chúng ta để ý thấy. Tiếp theo chúng ta sẽ xóa đi. Rồi, tiếp theo chúng ta sẽ tìm hiểu tới cái nút công cụ này. Đây, chúng ta sẽ có cái nút công cụ Spray này, copy. Thì ở đây chúng ta sẽ vẽ một cái hình tròn như này. Sau đó chúng ta bấm vào đây. Rồi sau đó chúng ta sẽ copy nó ra nha. Các hình tròn, rất là nhiều các hình tròn. Cái công dụng của nó là như vậy. Rồi chúng ta sẽ xóa đi. Tiếp theo chúng ta sẽ tìm hiểu tới một cái nút công cụ đây nữa, tức là nó sẽ tạo ra các cái đường kết nối giữa các hình với nhau.
các đối tượng với nhau ạ. Ở đây chúng ta sẽ vẽ một cái hình tròn như thế này. Đây, một hình. Đó. Thì bây giờ chúng ta sẽ có bấm vào cái nút này, nút công cụ đây. Thì ở đây chúng ta sẽ đưa trỏ vào cái đối tượng này. Đó. Chúng ta sẽ dí tới đối tượng này. Rồi, một, đúng không? Tương tự từ đây chúng ta sẽ bấm vào, đưa trỏ tới là nó sẽ xuất hiện thôi, nó xuất hiện cái nút tâm á, nút tâm của cái hình này. Đó. Thì ở đây thì sau khi xong rồi ấy, thì bây giờ chúng ta có thể di chuyển các cái đối tượng này, thì cái hình thì các cái đường này nó vẫn liên kết lại với nhau, tức là các hình này liên kết với nhau bằng cái đường kẻ mà mình vừa mới lựa chọn, đúng không? Đây cái đường này, đấy, Create Directional Connector đó. Chúng ta có thể di chuyển. Rồi tiếp theo là chúng ta sẽ có một cái nút đó là ruler, Magic Object Ruler này, tức là nó là cái thước đo các cái đối tượng. Chúng ta chỉ việc đưa cái thước này vào cái đối tượng này thì nó sẽ xuất hiện cả cái chiều cao, chiều rộng nằm ở vị trí x, y nào đó, đúng không? Và chiều dài là bao nhiêu, tiện cho cái việc chúng ta thiết kế. Tiếp theo đó là chúng ta có một cái nút đó là zoom, chúng ta bật vào đây thì chúng ta bấm phím Z cũng tương tự như thế. Thì ở đây chúng ta sẽ có thể phóng to, thu nhỏ đối tượng cái trang thiết kế của chúng ta. Rồi tiếp theo là chúng ta sẽ có một cái nút nữa, đó là cái nút để chúng ta thay đổi cái kích thước của cái trang thiết kế của chúng ta. Đây, khi chúng ta bật vào thì nó sẽ xuất hiện các cái nút màu vuông ở đây. Chúng ta có thể thay đổi kích thước làm sao cho nó phù hợp với cái thiết kế của chúng ta. Khá là tiện lợi cho chúng ta trong quá trình chúng ta thiết kế. Đôi khi chúng ta định dạng rồi nhưng mà khi chúng ta thiết kế thì nó không vừa thì chúng ta sẽ phải sử dụng đến cái nút này vì nó tiện hơn. Và trên đây đó là những cái hướng dẫn cơ bản nhanh về các nút công cụ thiết kế bên này, bên trái màn hình của chúng ta. Thì ở video tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn chúng ta một số các cái thao tác tiếp theo. Rất là mong các bạn bấm vào nút đăng ký kênh. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.